Ngọc Quyên xin kính chào quý vị đến với chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 109 của Phòng Khám Thành Trị. Kính thưa quý vị, đau khớp gối do thoái hóa là một trong những dạng viêm khớp phổ biến nhất. Bệnh tiến triển qua nhiều giai đoạn, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống và sinh hoạt của người bệnh. Trước đây, bệnh thường gặp ở người già, nhưng ngày nay do áp lực của công việc căng thẳng, bệnh có xu hướng xuất hiện ở giới trẻ ngày càng nhiều. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, các phương pháp điều trị và dự phòng căn bệnh này. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Như Dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu trong chương trình phổ biến kiến thức y học tuần này, tôi sẽ trình bày với quý vị về một cái căn bệnh rất là thường gặp, đặc biệt là ở những người cao tuổi, đó là căn bệnh thoái hóa khớp gối. Cũng xin giới thiệu với tất cả quý vị là bản thân tôi là một bác sĩ lâm sàng, có nghĩa là người trực tiếp tham gia vào công tác khám chữa bệnh hàng ngày. Chính vì vậy mà tôi sẽ dùng những cái từ ngữ rất là gần gũi, rất là đời thường với quý vị để cho quý vị hiểu một cách khái quát nhanh gọn nhất về cái căn bệnh này, chứ chúng tôi không có dùng những cái thuật ngữ chuyên môn cũng như là những cái ngôn từ nó mang cái tính chất hàn lâm, thì e rằng quý vị sẽ gặp bối rối khi mà chúng ta tiếp thu những cái kiến thức này. Trước khi tìm hiểu cái căn bệnh thoái hóa khớp gối thì mời quý vị cùng nhìn lên màn hình để chúng ta biết một cách sơ lược nhất về cái khớp gối của chúng ta. Đây là một cái khớp gối của một người đang là bị rất là đau đớn nha các bạn nha. Mình minh họa một cái khớp gối của một cái người lớn tuổi đang là bị sưng đau như thế này. Đây là cái khớp gối của một người trưởng thành nha các bạn nha. Thì cấu tạo của một cái khớp gối đó thì nó gồm có 4 xương. Nó gồm có đầu dưới của xương đùi, đầu trên của xương chày và đầu trên của xương mác. Ở phía ngoài thì nó có cái xương bánh chè. Như vậy là nó gồm có 4 cái xương chính. Để kết nối lại 4 cái xương này với nhau thì nó gồm có rất là nhiều những cái dây chằng để nó kết nối những cái xương này lại, nó tạo thành cái khớp. Và chêm giữa hai cái đầu dưới của xương đùi và đầu trên của xương chày này thì nó có một cái lớp sụn, nó có tác dụng là làm một cái lớp đệm để nó tránh cái sự cọ sát giữa hai cái đầu xương này với nhau, nó làm giảm những cái chấn động do hai cái đầu xương này nó đụng vào với nhau, làm cho chúng ta vận động một cách rất là trơn tru. Kèm theo đó thì nó có một cái lớp dịch khớp ở đây, nó làm cho chúng ta chuyển động rất là linh hoạt, nhẹ nhàng. Cái lớp dịch này thì nó giống như là một cái lớp dầu bôi trơn vậy, nó tạo cho cái khớp này rất là ổn định và di chuyển một cách rất linh hoạt. Đây các bạn thấy không, là cái khớp gối này nó là một cái khớp lớn nhất ở trong cơ thể của chúng ta, nó chịu cái áp lực rất lớn, toàn bộ cơ thể trọng lực của chúng ta nó đè lên cái khớp gối này. Chính vì vậy mà cộng thêm với lại cái tuổi tác của chúng ta thì cái khớp gối này nó rất là dễ bị thoái hóa nha quý vị nha. Đây là một cái khớp gối nhìn ngang. Quý vị thấy rằng đây là cái đầu dưới xương đùi. Đây là đầu trên của xương chày. Cái xương nhỏ ở đây là cái xương mác nha các bạn nha. Và phía mặt trước thì nó có một cái xương nhỏ nhỏ ở đây. Quý vị thấy đó, đây là cái xương bánh chè. Và hàng ngày mình rờ đầu gối của mình thấy cái xương bánh chè này nó chạy qua chạy lại được, là cái đó chính là xương bánh chè. Kết nối hết tất cả những cái 4 cái xương này lại thì nó gồm có rất là nhiều những cái dây chằng, những cái gân cơ để nó kết nối những cái xương này lại với nhau. Chêm giữa hai cái đầu xương này là một cái lớp sụn, nó là một cái lớp đệm để cho chúng ta di chuyển. Rồi đồng thời là nó có một cái bao hoạt dịch, ở trong nó chứa dịch khớp để cho chúng ta vận động một cách rất là trơn tru. Ở đây là hai cái miếng sụn nha quý vị nha, để nó chêm giữa hai cái đầu xương này, nó làm cho khớp của chúng ta vận động một cách rất là nhẹ nhàng, êm ái, nó giảm được cái trọng lực khi mà cơ thể của chúng ta chạy nhảy. Thì nó có đây là giống như một cái lớp đệm vậy đó quý vị, nó làm cho chúng ta không có bị đau đớn khi mà hai cái đầu xương này nó cọ sát với nhau. Đây là cái khớp gối nha quý vị nha. Quý vị thấy đây, cái lớp dưới này là cái lớp sụn nha, và hai bên này là hai cái dây chằng. Đây cái xương nhỏ này là cái xương mác, còn đây là đầu dưới xương chày, đây là đầu trên của xương đùi. Đây là cái khớp gối bình thường, còn đây là cái khớp gối đã bị thoái hóa rồi quý vị này.
Quý vị thấy không, là nó có những cái chồi xương ở đây. Cái bề mặt của hai cái khớp này nó sần sùi, cho nên là khi mà mình vận động như vậy thì nó rất là đau đớn. Đó là một số các cái hình ảnh để cho quý vị hình dung ra cái khớp gối của chúng ta nó được hình thành như thế nào, nó được cấu tạo bởi những cái xương gì và nó vận động như thế nào, cái quá trình thoái hóa nó được xảy ra như thế nào. Thì mời quý vị nhìn lên màn hình. Chúng ta có một số các cái khái niệm thoái hóa khớp gối là gì. Thì như quý vị đã nghe cái từ thoái hóa thì quý vị cũng hình dung ra rồi, là cái tình trạng bị loạn dưỡng cái khớp gối, đặc biệt là cái bề mặt của cái sụn khớp, nó làm cho hai cái bề mặt của cái khớp nó bị sần sùi ra, cái lớp sụn nó cũng không còn trơn láng nữa, nó sẽ gây ra cái tình trạng rất là đau đớn khi mà chúng ta vận động. Rồi nếu mà nặng hơn nữa thì nó sẽ có những cái tiếng kêu lục cục, khi nếu mà chúng ta bị nhiều thì cái tiếng kêu nó sẽ nhiều hơn. Và nó sẽ có những cái hiện tượng cứng khớp khi mà chúng ta ngủ dậy. Khi mà chúng ta ngủ một đêm tới sáng chúng ta thức dậy đó thì cái khớp nó rất là cứng, chúng ta vận động không được, và chúng ta phải xoa bóp, rồi một lúc chúng ta vận động nhẹ nhàng từ từ thì cái khớp nó sẽ mềm ra và chúng ta mới có thể vận động di chuyển được. Nó có một cái đặc điểm là cái cứng khớp này thì nó thường là xảy ra dưới 30 phút chứ không bao giờ mà nó cứng quá 30 phút. Nếu mà nó cứng từ 30 phút trở lên đó, thì chúng ta phải xem lại coi đó có phải là một cái bệnh thoái hóa hay không, hay là một cái bệnh gì khác ở khớp. Bây giờ chúng ta đi tìm hiểu coi là cái nguyên nhân nào làm cho chúng ta bị thoái hóa cái khớp. Thì cái nguyên nhân đầu tiên đó là do tuổi tác. Thì như quý vị biết đó, thoái hóa là một cái quá trình nó diễn ra từ từ lâu dài. Trong cái quá trình mà chúng ta già đi thì cái sự thoái hóa nó cũng bắt đầu hình thành, nó gắn liền với cái tuổi tác của cái người bệnh. Thứ hai nữa là cái nguyên nhân do cân nặng. Thì quý vị biết là ở những cái người mà béo phì, dư cân thì cái toàn bộ trọng lực của cái cơ thể của chúng ta nó phải đè lên cái khớp gối, nó làm cho cái khớp gối nó mau bị thoái hóa hơn. Các bạn hình dung ra là một cái miếng nệm mà nó bị đè nặng liên tục và một cái thời gian dài thì nó sẽ mau xẹp hơn. Nguyên nhân thứ ba là do di truyền. Thì người ta nhận thấy rằng ở một số các cái gia đình đó, có cha mẹ hay là anh chị em ruột mà hay bị thoái hóa khớp gối thì những cái người con của cái gia đình đó cũng có nhiều khả năng hơn. Thứ tư nữa là giới tính. Thì người ta thấy rằng ở phụ nữ từ 50 tuổi trở lên, tức là cái tuổi mãn kinh ấy, thì cái tỷ lệ bị thoái hóa khớp gối nó nhiều hơn nam giới. Người ta cho rằng do cái nội tiết nó bị suy giảm trong cái giai đoạn mãn kinh thì nó làm cho cái thoái hóa khớp nó sẽ diễn ra nhanh hơn. Thứ năm là chấn thương lặp đi lặp lại nhiều lần. Thì khi mà chúng ta gặp một cái tình trạng một người nào đó mà hay bị té ngã thường xuyên do lao động hoặc là vì một lý do nào đó mà cái chấn thương ở cái khớp gối nó cứ tái đi tái lại, nó lặp lại nhiều lần thì nó cũng dễ đưa đến cái tình trạng thoái hóa khớp gối. Ngoài ra người ta nhận thấy rằng một số các cái bệnh lý về khớp nó cũng dễ gây đến thoái hóa, như là những cái người bị viêm khớp dạng thấp, hoặc là những cái người mà dùng một số loại thuốc như là thuốc corticoid chẳng hạn. Nếu mà chúng ta dùng kéo dài thì nó cũng dễ gây nguy cơ thoái hóa hơn là những cái người bình thường. Một số các cái bệnh lý về chuyển hóa thì nó cũng làm cho cái mật độ xương nó giảm đi và nó mau đưa đến cái hiện tượng thoái hóa khớp gối này. Bây giờ chúng ta xem coi là một cái người bị thoái hóa khớp gối thì nó có những cái triệu chứng gì. Thì thứ nhất là đau. Thì khi mà cái người bệnh này phát hiện ra đau thì nó đã thoái hóa từ lâu rồi. Triệu chứng mà thoái hóa nó diễn ra một cách từ từ, liên tục và nó kéo dài nhiều ngày theo cái tuổi tác của chúng ta. Kế đến là cứng khớp. Sau khi mà chúng ta ngủ một đêm, chúng ta thức dậy đó thì cái khớp nó cứng lại, chúng ta rất là khó vận động, chúng ta phải xoa bóp rồi cử động một lúc thì cái khớp đó nó mới có thể mềm ra và chúng ta mới vận động được. Và cái đặc điểm của cái cứng khớp này như tôi nói hồi nãy đó là nó cứng khớp không bao giờ quá 30 phút. Nếu mà nó cứng khớp trên 30 phút thì chúng ta phải xem lại coi đó có phải là thoái hóa khớp hay không. Bởi vì cái thoái hóa khớp này thì nó chỉ cứng trong vòng từ 30 phút trở lại thôi, rồi chúng ta vận động một lúc là nó sẽ hết. Ngoài ra thì nó sẽ có những cái tiếng kêu lục cục khi mà chúng ta
vận động chúng ta co khớp gối ra, co ra co vô, thì chúng ta sẽ thấy có những cái tiếng kêu lục cục ở những cái khớp đó. Ngoài ra cái đau này thì nó cũng còn xuất hiện khi mà chúng ta bước lên cái bậc thềm nhà hay là chúng ta bước lên cầu thang, thì nó cũng cái đau nó tăng lên. Đến cái giai đoạn nặng hơn nữa thì nó có thể đưa đến cái tình trạng mà nó biến dạng cái khớp của chúng ta đi và nó cứng khớp. Lúc đó thì nó mất cái khả năng vận động. Thì khi mà nó đã biến dạng khớp rồi thì nó sẽ hạn chế cái vận động của khớp, và cái cứng khớp lúc đó thì nó sẽ kéo dài hơn. Bây giờ chúng ta qua cái phần điều trị cái khớp gối này như thế nào. Thì cái vấn đề điều trị cái thoái hóa khớp gối này là một cái vấn đề nan giải. Nan giải ở đây không phải là chúng ta điều trị nó khó khăn gì, nhưng mà nó đòi hỏi phải kiên trì và đòi hỏi cái người bệnh chúng ta phải hết sức ý thức được trong cái việc mà chúng ta sinh hoạt. Phần thứ nhất là chúng ta điều trị không dùng thuốc là một cái điều trị cơ bản nhất, đòi hỏi cái sự quyết tâm của người bệnh. Thì trong cái sinh hoạt này chúng ta đi đứng cái tư thế như thế nào, rồi chúng ta vận động ra sao, rồi chúng ta mang vác thế nào, thì trong cái sinh hoạt của chúng ta rất là quan trọng. Ăn uống cũng vậy, chúng ta phải dùng những cái thực phẩm để cho nó giảm bớt cái cân nặng của chúng ta đi, nếu mà chúng ta có dư cân béo phì, để cho nó giảm cái áp lực của cái trọng lượng cơ thể nó đè lên cái khớp gối. Ngoài ra thì chúng ta phải tập những cái bài tập vật lý trị liệu do các cái kỹ thuật viên về vật lý trị liệu, người ta sẽ hướng dẫn cho quý vị những cái bài tập cụ thể ở trên từng người một. Thứ hai là điều trị triệu chứng. Thì khi mà chúng ta bị thoái hóa khớp như vậy đó, thì cái vấn đề giảm đau là cái vấn đề ưu tiên để cho người bệnh cảm thấy bớt khó chịu bởi cái cảm giác đau này. Thì chúng ta dùng những cái thuốc rất là thông thường hàng ngày, chúng ta dùng paracetamol chẳng hạn, hay là tramadol, nó sẽ giảm cái triệu chứng đau đi. Khi mà cái triệu chứng nó đau tăng hơn nữa thì chúng ta có thể dùng những cái loại kháng viêm giảm đau non steroid. Cái loại này thì nó có tác dụng giảm đau nhanh hơn là paracetamol. Tuy nhiên thì phải có cái sự chỉ dẫn của bác sĩ, bởi vì ngoài cái tác dụng giảm đau kháng viêm ra, nó còn có những cái tác dụng phụ ảnh hưởng rất lớn đến dạ dày của chúng ta chẳng hạn, thì phải có cái sự chỉ định của bác sĩ. Ngoài ra thì chúng ta cũng ưu tiên những cái thuốc NSAID, tức là những cái loại thuốc kháng viêm giảm đau non steroid á, thì chúng ta dùng bôi tại chỗ. Ở trên thị trường nó có cái biệt dược như Voltaren, Diclofenac chẳng hạn, chúng ta dùng bôi tại chỗ. Điều trị duy trì thì chúng ta dùng những cái loại như là glucosamine sulfat chẳng hạn, chúng ta dùng cái liều cao khoảng 1.500 mg một ngày. Ngoài ra chúng ta cũng có thể dùng diacerin 50 mg, chúng ta dùng 2 viên một lần, sáng một lần, chiều một lần. Khi mà chúng ta dùng các cái loại thuốc kháng viêm giảm đau thông thường không hiệu quả thì người ta tiến hành bơm nội khớp cái loại thuốc corticoid. Đây là một cái chỉ định cần phải có sự giám sát của bác sĩ. Ngoài ra người ta có thể bơm cái dịch khớp nhân tạo HA vào trong cái khớp này để tạo cái độ nhờn cho khớp. Cuối cùng thì chúng ta phải đặt cái khớp nhân tạo cho người bệnh nếu mà tất cả những cái biện pháp điều trị nêu trên không có đạt hiệu quả. Thì trên màn hình các bạn là đây là một cái khớp thoái hóa, và đây là hình ảnh cái màu đen này, đây là cái hình ảnh cái khớp nhân tạo nha quý vị nha. Các bạn xem cái hình ảnh cái khớp nhân tạo này. Đây là một cái biện pháp cuối cùng khi mà tất cả những cái biện pháp bảo tồn khác không có đạt hiệu quả. Đây là cái khớp thoái hóa nha quý vị. Còn đây là cái màu đen đây này, nó ôm lấy cái đầu trên xương đùi này. Đây là cái khớp nhân tạo nha quý vị nha. Vậy là tôi vừa trình bày một cách rất là nhanh gọn những cái khái niệm sơ đẳng nhất về thoái hóa khớp gối để cho quý vị có một cái nhìn tổng quan nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng và cách phòng ngừa bệnh thoái hóa khớp. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.